Bạn thức dậy vào một buổi sáng bình thường. Theo thói quen, bạn cầm điện thoại lên kiểm tra tin nhắn. Không có gì hiện ra. Bạn mở Facebook, không tải được. YouTube, TikTok, Instagram, Gmail, tất cả đều chỉ hiện một vòng tròn quay mãi không dừng. Bạn nghĩ Wi-Fi nhà mình bị hỏng nên chuyển sang 4G. Vẫn không có gì. Hàng triệu người trên khắp thế giới cũng đang làm chính xác điều đó trong cùng một khoảnh khắc. Nhưng đây không phải lỗi của nhà mạng. Internet vừa biến mất, không phải chậm đi, không phải bị tấn công ở một quốc gia, mà là toàn bộ Internet trên trái đất ngừng hoạt động trong đúng 24 giờ. Điều đáng sợ là thứ đầu tiên biến mất không phải video giải trí, mà là sự bình tĩnh của con người. Chỉ sau vài phút, mọi người bắt đầu tự hỏi chuyện gì đang xảy ra. Có phải chiến tranh mạng? Có phải một cuộc tấn công toàn cầu? Hay đây là dấu hiệu của một thảm họa lớn hơn? Vì không có Internet, cũng không có mạng xã hội để lan truyền tin tức, nên chẳng ai biết câu trả lời. Những thứ vốn giúp chúng ta cập nhật thông tin giờ cũng đã biến mất. Chớ trêu thay, con người hiện đại lại không còn cách nào nhanh nhất để nói với nhau rằng Internet đã biến mất. Bạn có thể nghĩ điều tồi tệ nhất là không xem được YouTube hay không nhắn tin được với bạn bè. Nhưng đó chỉ là lớp băng nổi. Hãy tưởng tượng Internet giống như hệ thần kinh của cơ thể con người. Bạn không nhìn thấy nó mỗi ngày, nhưng mọi tín hiệu đều đi qua nó. Khi hệ thần kinh ngừng hoạt động, vấn đề không nằm ở việc bạn không thể cử động ngón tay. Vấn đề là toàn bộ cơ thể bắt đầu mất khả năng phối hợp. Khoảng nửa giờ sau, những người làm việc từ xa nhận ra họ không thể đăng nhập vào hệ thống công ty. Hàng triệu cuộc họp trực tuyến biến mất. Các lập trình viên không thể truy cập máy chủ. Nhà thiết kế không thể mở tài liệu trên đám mây. Những doanh nghiệp vận hành hoàn toàn bằng Internet gần như đóng băng ngay lập tức. Nhưng đó vẫn chưa phải nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất. Hãy nghĩ đến chiếc thẻ ngân hàng trong ví của bạn. Bạn quẹt thẻ để mua một chai nước. Máy POS báo lỗi. Bạn thử quét mã QR. Không phản hồi. Bạn mở ứng dụng ngân hàng. Không kết nối được. Lúc này, bạn mới nhận ra phần lớn tiền của mình thực chất chỉ là những con số nằm trên máy chủ ở đâu đó. Tiền vẫn tồn tại, nhưng bạn không thể chạm tới nó. Những cửa hàng nhỏ bắt đầu chỉ nhận tiền mặt. Vấn đề là ngày nay rất ít người mang theo tiền mặt đủ để chi tiêu cả ngày. Rồi đến cây ATM. Nhiều người nghĩ ATM hoạt động độc lập, nhưng thực tế hầu hết giao dịch đều phải xác minh qua hệ thống mạng. Hàng dài người xếp hàng trước các máy rút tiền chỉ để nhận thông báo giao dịch không thể thực hiện. Không phải ngân hàng hết tiền, mà vì ngân hàng không thể xác nhận bạn là ai. Trong lúc đó, ở một nơi khác trên thế giới, hàng nghìn chiếc xe tải chở hàng đang đứng yên. Các trung tâm logistics không còn nhận được đơn hàng mới. Hệ thống định tuyến không cập nhật được tuyến đường. Kho hàng tự động không biết phải xuất kiện hàng nào tiếp theo. Chỉ sau vài giờ, chuỗi cung ứng toàn cầu bắt đầu xuất hiện những khoảng trống đầu tiên. Điều kỳ lạ là các siêu thị vẫn còn đầy hàng. Nhưng phía sau cánh cửa kho, những chuyến hàng thay thế đã không còn tiếp tục di chuyển. Có lẽ bạn đang nghĩ ít nhất máy bay vẫn có thể bay. Thực tế, chúng vẫn bay. Các phi công không cần Internet để điều khiển máy bay. Nhưng Internet lại được dùng cho rất nhiều hệ thống hỗ trợ như đặt vé, quản lý hành khách, đồng bộ lịch trình, xử lý hành lý và trao đổi dữ liệu giữa các hãng hàng không. Hàng nghìn chuyến bay sẽ bị chậm hoặc hủy không phải vì bầu trời nguy hiểm hơn, mà vì mặt đất không còn biết phải điều phối chúng như thế nào. Và rồi đến lúc một điều còn đáng sợ hơn xuất hiện, tin đồn. Khi không còn Internet, con người quay trở lại với một phương thức truyền tin cũ nhất, truyền miệng. Một người nói nghe đâu có chiến tranh, người khác bảo vệ tinh đã rơi, có người khẳng định ngân hàng sắp phá sản nên phải rút tiền ngay. Những thông tin không được kiểm chứng lan nhanh hơn cả khi còn mạng xã hội, bởi không còn công cụ nào để kiểm tra chúng. Lần đầu tiên sau nhiều năm, thế giới nhận ra Internet không chỉ tạo ra tin giả, nó cũng là nơi giúp bác bỏ tin giả. Nhưng đây vẫn chưa phải cú sốc lớn nhất. Điều thực sự khiến thế giới hoảng loạn là khi các bệnh viện bắt đầu gặp khó khăn. Hầu hết máy móc y tế vẫn hoạt động bình thường, nhưng hồ sơ bệnh án điện tử, hệ thống đặt lịch, kết nối giữa các cơ sở và nhiều dịch vụ lưu trữ trên nền tảng đám mây bị gián đoạn. Một bác sĩ vẫn có thể cứu người bằng kiến thức của mình, nhưng việc truy cập dữ liệu, kết quả xét nghiệm hoặc phối hợp với các đơn vị khác trở nên chậm chạp hơn rất nhiều. Không phải Internet trực tiếp chữa bệnh, nhưng nó đã trở thành mạch máu vô hình giúp cả hệ thống vận hành hiệu quả. Đó cũng là lúc bạn nhận ra một điều thú vị. Trong suốt hàng nghìn năm lịch sử, con người vẫn sống mà không cần Internet. Vậy tại sao chỉ sau vài giờ mất mạng, cả thế giới đã rơi vào hỗn loạn? Câu trả lời không nằm ở Internet. Nó nằm ở sự phụ thuộc. Con người không xây dựng Internet để giải trí. Chúng ta xây dựng mọi thứ xung quanh Internet. Ngân hàng, thương mại, giáo dục, giao thông với truyền thông, y tế, sản xuất, nghiên cứu, từng ngành nghề đều dần chuyển những chức năng quan trọng nhất lên môi trường số. Internet không còn là một công cụ, nó đã trở thành nền móng. Và khi nền móng biến mất, mọi tầng phía trên đều rung chuyển. Nhưng rồi có một điều kỳ lạ xảy ra. Buổi chiều hôm đó,
Những công viên bắt đầu đông người hơn. Trẻ em chạy ra ngoài chơi thay vì nhìn vào màn hình. Nhiều gia đình ngồi nói chuyện với nhau lâu hơn bình thường vì không còn ai lướt điện thoại. Các quán cà phê trở nên ồn ào bởi mọi người thực sự trò chuyện. Có người lần đầu tiên sau nhiều năm mở một cuốn sách giấy. Có người đi bộ mà không cần tai nghe. Thành phố dường như chậm lại nhưng lại trở nên gần gũi hơn. Không phải ai cũng cảm thấy dễ chịu. Nhiều người nhận ra họ vô thức cầm điện thoại lên hàng chục lần mỗi giờ, dù biết chắc nó sẽ không hoạt động. Điều đó giống như một phản xạ đã được lập trình vào não bộ. Chúng ta từng nghĩ mình sử dụng Internet. Có lẽ, ở một góc độ nào đó, Internet cũng đang sử dụng chúng ta. Đúng 24 giờ sau, Internet trở lại. Chỉ trong vài phút, điện thoại rung liên tục. Hàng nghìn tin nhắn đổ về cùng lúc. Email chất thành hàng dài. Video lại phát. Đơn hàng tiếp tục xử lý. Máy ATM hoạt động. Các chuyến bay được cập nhật. Thế giới như vừa nhấn nút phát sau khi bị tạm dừng. Thì sau vài ngày, phần lớn mọi người sẽ quên mất sự kiện đó từng xảy ra. Chúng ta sẽ tiếp tục lướt mạng, xem video, đặt đồ ăn, chuyển khoản và làm việc như chưa từng có gì thay đổi. Nhưng nếu 24 giờ ngắn ngủi ấy để lại một bài học, thì đó là Internet chưa bao giờ chỉ là nơi chứa những bức ảnh mèo, những video hài hay những cuộc tranh luận vô tận. Nó là sợi chỉ vô hình kết nối gần như mọi hoạt động của nền văn minh hiện đại. Và có lẽ câu hỏi đáng suy ngẫm nhất không phải là điều gì sẽ xảy ra nếu Internet biến mất trong một ngày, mà là nếu một ngày nào đó nó thực sự biến mất mãi mãi, liệu chúng ta còn nhớ cách vận hành thế giới bằng chính đôi tay, trí nhớ và những cuộc trò chuyện trực tiếp của mình hay không? Có lẽ suốt nhiều năm qua, chúng ta chưa từng thực sự nghĩ về Internet. Chúng ta chỉ nhìn thấy chiếc điện thoại trên tay, mà quên mất phía dưới nó là một mạng lưới vô hình đang kết nối cả thế giới. Từ bệnh viện, ngân hàng, trường học cho đến máy bay trên bầu trời, tất cả đều đang dựa vào những sợi dây kết nối ấy để tiếp tục vận hành. Và chỉ khi sợi dây cuối cùng biến mất, chúng ta mới nhận ra Internet chưa bao giờ chỉ là một công nghệ. Nó là nền móng âm thầm của nền văn minh hiện đại.